Hello, xin chào các bạn. Kính mời các bạn đến với bản tin buổi sáng ngày 12 tháng 5 2024. Bản tin trên báo Người Lao Động về bản tin bóng đá. Messi im lặng, Inter Miami vẫn ngược dòng thắng liền 5 trận. Trong trận đấu trước Monza sáng 12 tháng 5, đội bóng Inter Miami của Messi bị dẫn hai bàn nhưng vẫn hoàn thành màn ngược dòng thắng 3-2 để duy trì ngôi đầu bảng. Đó, đội bóng của Messi đang thi đấu ở vòng đấu thứ ở vào sáng nay và sáng nay trước đội bóng Montreal, đội bóng của Messi sớm bị dẫn hai bàn nhưng vẫn hoàn thành màn ngược dòng 3-2. Bước vào trận thứ 13 2024, Inter Miami tiếp tục trải qua một trận đấu bị xé lưới từ sớm khi hàng thủ thi đấu như mơ ngủ. Trước đối thủ Montreal, dù bị đối thủ dẫn đến hai bàn sau 32 phút đầu tiên, Messi và đồng đội vẫn hoàn thành cuộc nổi ngược dòng từ cuối hiệp với tỷ số 3-2. Sau tiếng còi khai cuộc, hàng công của Miami sớm tạo áp lực lên cầu môn đối thủ, nhưng khi những Messi, Suarez hay Busquets chưa kịp tỏa sáng thì mảnh lưới nhà đã rung lên vì hàng thủ thi đấu thiếu tập trung ở phút 22 và phút 32. Mãi đến cuối hiệp đấu đầu tiên, Inter Miami mới thực sự nhập cuộc và thi đấu bùng nổ. Phút 44, Josias thực hiện siêu phẩm đá phạt đẳng cấp và rút ngắn tỷ số xuống 1-2 cho đội khách. Đến phút bù giờ thứ 3, Luis Suarez san bằng cách biệt 2-2 và khiến trận đấu trở lại vạch xuất phát trước khi bước vào giờ nghỉ. Xét nghiệp 2, Benjamin Kesameri hoàn thành màn ngược dòng từ đường chuyền của Joao ở giữa sân. Khoảng thời gian đó, Messi và đồng đội tiếp tục vay hãm cầu môn Montreal nhưng cơ hội lần lượt trôi qua. Chung cuộc, Inter Milan ngược dòng thắng 3-2 trước đối thủ. Qua đó, Inter Miami có mạch 7 trận bất bại và trận thắng thứ 5 liên tiếp ở mùa giải năm nay để tiếp tục dẫn đầu bảng xếp hạng MLS miền Tây với 27 điểm, hơn đội xếp sau đến 3 điểm nhưng thi đấu hơn một trận. Đội của Messi cũng là toàn những ngôi sao cũng khá nhiều tuổi rồi, nhưng mà cũng như là tên tuổi lớn của bóng đá châu Âu của những năm trước, bây giờ sang câu lạc bộ Miami của Mỹ này thi đấu cũng vẫn rất cực kỳ là xuất sắc.